Chào các bạn, chào các bạn trở lại với video tiếp theo của Camfit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái con Giga B75M D3V, review là 2.0 nha các bạn. Hiện trạng của con này đó là mình kích nguồn, quạt quay rồi tắt nha các bạn. Sau đó sẽ khởi động lại, quạt quay rồi tắt. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái hiện trạng của cái main này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn, mở nguồn. Rồi các bạn thấy là LED đã sáng rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành kích nguồn. Đó, các bạn thấy là đó, tắt nha các bạn. Đó, máy khởi động xong rồi tắt. Đó, xong khởi động lại. Đây là hiện trạng của nó nha các bạn. Rồi, và sau khi mình kiểm tra quan sát cái men nha các bạn, thì mình phát hiện một vị trí là cái men nó bị rỉ sét một linh kiện nha các bạn. Rỉ sét linh kiện rất là nhiều. Đây là tại khu vực này nha các bạn. Đây, bắt đầu giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem. Đây nha các bạn, đây vị trí này nha các bạn, nó đang reset. Bây giờ mình sẽ đưa vào kính hiển vi cho các bạn xem sẽ rõ hơn nha các bạn. Rồi mời các bạn theo dõi tiếp. Rồi bây giờ mình sẽ đưa lên đó, và mình đã chỉ sơ cái vị trí mà nó bị reset này nha các bạn. Các bạn quan sát cái men này nó đang bị reset là rất là nặng nha các bạn.
Rồi như vậy là mình vừa xi chân và hàn lại các linh kiện tại vị trí bị rỉ sét nha các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn vào nguồn, xem cái men có hoạt động không nha các bạn. Rồi sau khi mình xử lý xong khu vực bị rỉ sét nha các bạn, bây giờ mình sẽ tiến hành kích nguồn và xem cái men có hoạt động không nha các bạn. Trước khi mình sẽ gắn vào màn hình cho các bạn xem. Rồi bây giờ mình sẽ mở nguồn. Rồi đây. Rồi các bạn nghe tiếng lo nha các bạn, xem men có hoạt động hay không. Rồi máy đã có tiếng tiếp nha các bạn. Ok. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cho máy kết nối vào màn hình nha các bạn, xem là cái men có xuất hình hay không nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ kết nối vào màn hình nhé các bạn. Bây giờ mình sẽ để cái điện thoại lại cho các bạn dễ quan sát. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cho cái men này xuất hình nha các bạn, xem cái men có xuất hình không được hay không nha các bạn. Rồi mình tiến hành kích nguồn. Rồi các bạn quan sát. Rồi cái men đã có tiếng tiếp nha các bạn. Rồi cái men đã xuất hình đây nha các bạn. Ok nha các bạn. Như vậy nguyên nhân ở cái con GAB75MDAV nha các bạn, là do bị lỗi cái phần khu vực cái men bị rỉ sét nha các bạn. Sau khi mình đã xử lý xong thì cái men đã xuất hình bình thường. Rồi video mình xin kết thúc tại đây, hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.